Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm canh gà nấu gừng, món canh của người Hoa khá đặc biệt. Không chỉ ngon mà còn có tác dụng bồi bổ, rất tốt cho sức khỏe. Canh gà nóng hổi, vừa ngon vừa dễ ăn, thích hợp sử dụng bồi bổ cơ thể, tăng cường miễn dịch, hỗ trợ tiêu hóa. Phụ nữ sau sinh dùng rất tốt nha. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện ha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Nấu canh gà đó, các bạn chọn mua gà ta sẽ ngon hơn. Hoặc là các bạn có thể chọn gà già hay còn gọi là gà dai đó. Loại này gà xương cứng, khi hầm nước sẽ ngọt hơn nha. Mình đã chuẩn bị sẵn nửa con gà lông vàng mình mua ở chợ Hoa. Gà này mình thấy khá giống gà ta của Việt Nam mình. Nửa con này có trọng lượng là 1 kg đó các bạn. Mình đã rửa sạch với hỗn hợp muối, rượu và gừng giã nhuyễn, chà đều khắp mình gà, bên trong lẫn bên ngoài. Sau đó các bạn rửa sạch lại với nước là được ha. Nhớ sơ chế kỹ thì món canh mới thơm ngon nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chặt gà ra thành từng miếng nhỏ vừa ăn. Các bạn có thể nhờ người bán chặt giúp cho đỡ cực ha. Xong rồi mình cho hết qua thố. Canh gà nấu gừng nên mình phải dùng nhiều gừng mới thơm nha. Mình dùng ở đây là 100 g gừng, 2/3 này mình cắt lát dày. Rồi đập dập ra. Còn lại 1/3 mình cắt sợi như vậy. Dùng thêm một củ hành tím khoảng 10 g. Băm nhỏ ra. Và thêm 5 g tỏi, mình cũng băm nhỏ luôn ha. Mình dùng một ít để xào cho gà thơm đó các bạn. Trước khi nấu canh, mình sẽ xào cái phần gà này. Cho vào chảo 2 muỗng canh dầu. Cho hành tím, tỏi và gừng sợi vào. Xào lên cho thơm. Khi mọi thứ đã săn lại và mùi thơm nó dậy lên rồi đó thì các bạn cho gà vào nha. Tăng lửa trên mức trung bình. Đảo đều. Mình xào cho gà nó săn lại ha. Bây giờ thì mình nêm vào gà. Món ăn hôm nay gia vị rất là đơn giản nhưng quan trọng nên mình sẽ nói sơ qua. Đầu tiên là hạt nêm. Mình sử dụng hạt nêm Chinsu sẽ đặc biệt phù hợp cho món này. Hạt nêm Chinsu giúp nước có độ ngọt thanh, giữ được độ trong cho nước canh, tăng thêm vị ngon ngọt cho món ăn mà lại không làm át đi mùi thơm đặc trưng của canh gà. Mình nêm vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm nha. Tiếp theo thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê muối. Chỉ nêm đơn giản vậy thôi các bạn. Mình xào lên cho gà săn lại. Gà được xào sơ sẽ bán đi mùi tanh và thịt gà được thấm một ít gia vị sẽ không bị nhạt khi ăn. Bây giờ mình sẽ nấu canh nè. Cho vào nồi 2 lít nước. Mở lửa cho nước trong nồi nóng lên. Sau đó thì mình cho hết phần gừng đập dập vào. Chờ nước sôi nhẹ, sủi tim lên như thế này thì các bạn cho vào 150 ml rượu trắng như là rượu gạo hoặc là rượu nếp.
Nếu không có thì các bạn có thể thay thế bằng rượu vodka nha. Mình đun sôi nước khoảng 10 phút cho gừng và rượu bay bớt đi mùi nồng. Món canh sẽ rất là thơm và không bị đắng. Sau 10 phút thì các bạn cho gà đá xào vào. Mình cho vào từ từ. Và mình bỏ đi cái phần nước mỡ trong chảo này nha. Như vậy canh sẽ thanh mát và trong hơn nha các bạn. Khi nước sôi mạnh đó, các bạn vớt bọt và mình vớt bớt cái ván mỡ nha. Sau đó hạ lửa nhỏ vừa để hầm cho thịt gà mềm và ra chất ngọt. Mình hầm trong khoảng thời gian từ 45 đến 60 phút tùy theo gà tơ hay là gà già nha các bạn. Và đây là nồi canh gà mình đã hầm được 50 phút. Gà đã mềm rồi, nước canh rất trong ha. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh hạt nêm Chinsu để dậy lên vị ngọt của nước hầm gà. Món này mình không sử dụng thêm nước hầm xương nên hạt nêm sẽ giúp dậy lên vị ngọt thanh của nước canh, giữ lại được độ trong, cũng không có mùi nồng, làm lấn át đi mùi gà đặc trưng nhờ công thức 5 lần xương hầm cô đặc. Khuấy đều lên và thử lại. Canh gà mình chỉ nêm vừa thôi, không nêm đậm đà như là nước lèo nha các bạn. Các bạn cho vô thêm một ít gừng sợi để canh dậy mùi thơm. Lưu ý mình không nêm gì ngoài muối và hạt nêm để không làm át đi mùi vị đặc trưng của canh gà nấu gừng. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Như vậy mình đã hoàn thành xong món canh gà nấu gừng rất thơm ngon và bổ dưỡng. Các bạn dùng kèm với cơm trắng hoặc là húp canh gà riêng để bồi bổ sức khỏe. Nước canh rất trong, thơm nhẹ mùi gừng, ấm bụng chứ không hề có vị cay hay là mùi nồng nha. Vị ngọt thanh nhẹ, ngon và dễ ăn lắm các bạn. Ngoài chất ngọt bổ dưỡng từ gà hầm, tính ấm của gừng sẽ giúp cơ thể ấm nóng, dễ tiêu hóa, phục hồi sức khỏe sau bệnh hoặc phụ nữ sau sinh dùng cũng rất tốt. Khi làm việc mệt nhọc, húp chén canh khỏe liền luôn đó các bạn. Thỉnh thoảng các bạn nấu canh gà để bổ dưỡng cho gia đình nha. Chúc các bạn nấu và thưởng thức thật ngon nhé. Nếu thích cách chia sẻ, bấm like cho mình nha. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.